Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 245, sau khi đại trưởng lão dẫn Thạch Hạo đi tới Vương gia, ông đã ngay lập tức phá cửa xông vào, khiến Cửu đại lão tổ của Vương gia phải đi ra. Đến đây, đứng trước mấy tên nhãi nhép, đại trưởng lão vẫn giữ bộ dáng vô cùng uy nghiêm, cùng giọng nói vô cùng đanh thép. Thế nhưng phía bên kia, mấy tên nhãi nhép mồm còn hôi sữa kia thì cũng không chịu thua, nhất thời hai bên liền rơi vào một trận võ mồm quyết liệt. Cuối cùng, chỉ thấy đại trưởng lão Mạnh Thiên Chính lớn giọng quát, các ngươi cảm thấy tu vi bản thân đủ cao muốn làm gì thì làm sao? Đáp lại, một trong số 9 tên nói, Mạnh Thiên Chính, người khác sợ ông chứ Vương gia ta thì không, ông đã dám tới tận cửa thì nên trả cái giá thật lớn đi. Lời tên này vừa dứt, cuộc chiến rốt cuộc cũng phải diễn ra. Từ trên trời cao, một đám mây khổng lồ như lốc xoáy đã liền vây lấy đại trưởng lão ở bên trong. Sau đó, một tên thân hình phóng lên không trung, phía sau hắn ta phù văn khai mở, chỉ trong tích tắc, theo bàn tay hắn ta khẽ động, công kích đã ập xuống. Đối diện với khí thế kinh người từ trên trời cao đánh tới, đại trưởng lão vẫn đứng yên lặng, bàn tay vung lên, chỉ nhẹ nhàng, ông đã ngăn được công kích của đối thủ. Cuối cùng khi bàn tay nắm chặt, công kích của tên kia liền vỡ tan. Để rồi sau một hồi giao thủ, chỉ thấy đạo trưởng lão phóng người về phía tên kia, rồi cho hắn một cái bạt tai chấn bay ra xa. Không chịu nhục, tên này liền hóa thành bản thể của mình, hư ảnh một con rồng xanh lập tức phóng về phía đại trưởng lão. Đáng tiếc, ngay khi con rồng phóng tới, một cái chỉ tay của đại trưởng lão, một quả cầu bất chợt phóng tới rồi nổ tung liền phá tan hư ảnh con rồng kia. Nhất thời, nơi đây cũng vì vậy mà chấn động, từng vụ rung lắc, kèm theo kình khí kinh người bắn tung tóe ra xung quanh. Nhìn huynh đệ bị tẩn cho một trận, 8 tên còn lại cũng không giữ nổi bình tĩnh nữa, mà nhìn về phía đại trưởng lão Mạnh Thiên Chính quát. Mạnh Thiên Chính, ngươi đừng làm càn, 9 huynh đệ chúng ta nhất định áp chế được ngươi. Nghe vậy, đại trưởng lão chỉ cười lạnh, ông chấp nhận lời thách thức và nói 9 huynh đệ, bọn hắn hãy cùng lên một lúc. Tuy nhiên, ngay khi mấy tên kia định sồ lên thì bất chợt, một tiếng gầm lớn vang lên từ trong vọng ra quát, không được sằng bậy. Đến đây, người kia ngừng lời một lát rồi nói tiếp, Thiên Chính huynh đã tới, các ngươi muốn làm càn sao? Nghe vậy, đại trưởng lão đáp, Vương Trường Sinh, quả nhiên ngươi vẫn còn sống. Đáp lại, cái tên Vương Trường Sinh liền ra lệnh cho mấy tên kia mời khách vào trong, bởi vậy mấy tên nhãi nhép không thể không nghe theo. Sau đó lại một lần nữa, chân đạp hư không, đại trưởng lão dẫn theo Thạch Hạo và Tiểu Thiên Giác nghĩ đi vào sâu bên trong vương phủ. Tuy nhiên, khi đến đây, khi đại trưởng lão gọi Vương Trường Sinh ra mặt thì tên kia lại đáp, ông chỉ là một bộ linh thân, các con ông có tư cách khiêu chiến. Thế nhưng, đúng vào khoảnh khắc ấy, từ trên trời cao, một tia lôi điện lại giáng xuống, chân thân đại trưởng lão liền nhập thể cùng linh thân. Cùng lúc đó ở phía đối diện, Vương Trường Sinh cũng liền xuất hiện trước mắt mọi người với hình dáng của một thiếu niên vắt mũi chưa sạch. Thấy hắn, đại trưởng lão Mạnh Thiên Chính cảm khái nói, ngươi đúng là càng sống càng trẻ. Nghe vậy, Vương Trường Sinh cười đáp, tâm trạng tốt thì tự nhiên sẽ trẻ lại thôi. Nói đến đây, hai người lại đột nhiên chuyển sang nói giao lưu vài lời khách khí. Cuối cùng sau một hồi, Vương Trường Sinh hỏi đại trưởng lão, Mạnh Thiên Chính, chỉ vì một thiếu niên mà ngươi muốn trở mặt với ta ư? Nghe lời này, đại trưởng lão nghiêm khắc đáp, đây chính là đệ tử của ta, có người biết rõ mà còn âm thầm làm hại, là ngươi sẽ làm như thế nào? Lời nói của đại trưởng lão khiến một vài người trong 9 con rồng lạnh lẽo, không chịu được một trong số 9 đứa con của Vương Trường Sinh khiêu chiến. Tuy nhiên, đại trưởng lão chỉ nói mấy đứa này còn quá yếu, solo với ông thì không thể. Nghe được lời này, Vương Trường Sinh liền nói, đã như thế thì hãy để 9 đứa con của ta cùng lên được không? Nếu như vẫn muốn giao chiến, kết quả sẽ khiến ngươi thất vọng, dù cho nơi này là Tịnh Thổ Tiên gia đi chẳng nữa, ta cũng sẽ phá nát. Dứt lời, từ trong bàn tay đại trưởng lão, một bức tranh cuộn tròn đột ngột trải rộng giữa trời cao rồi hóa khổng lồ. Ngay lập tức, nó liền hất văng mấy con rồng ra phía xa, một tên trên miệng liền thổ huyết. Nhìn nó, Vương Trường Sinh sợ hãi thốt lên hỏi, là thập giới đồ sao? Dứt lời, tên này bàn tay kết ấn, từ trên người hắn một luồng năng lượng kinh, người kéo theo khí thế bạo phát, phóng thẳng một đạo ánh sáng lên trời cao. Sau đó, khi ánh sáng chiếu xuống, một thanh chiến kích liền hiện ra, cầm nó trong tay, Vương Trường Sinh liền cắm thẳng xuống mặt đất. Nhất thời, một luồng năng lượng khủng bố cũng theo đó mà tỏa khắp nơi này. Thấy vậy, đại trưởng lão mỉm cười hỏi, ngươi muốn tỉ thí một trận với ta à? Ta cũng không ngại. Đến đây, cuộc chiến giữa tuyệt đại cao thủ nổ ra, và liệu rằng ai sẽ là người giành chiến thắng? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.